Hi guys, I'm going to make a quick analysis on the situation in Ukraine right now. It's the story, the conflict of the desire of a nation for sovereignty, democracy, and independence versus the geopolitics of the West versus Russia. These days mark a tyrant has chosen to wage an unjust war to invade another nation, which he has declined at multiple times before. To this point, the tactic is classic, which is take advantage of diplomacy to buy time for gathering forces and equipment for the invasion. Besides encouraging and supporting separatism, recognizing separated regions as independent nations, those independent countries are actually the lackeys and that they will do whatever directed by the master. Those lackeys then ask the master for military support to maintain peace and protect people in their independent nations in the code. This is a perfect reason for going in, which is peacekeeping and protecting people. I am asked by independent countries to send troops in to maintain peace and protect the people of those independent countries. I'm not invading any territories. What's the next step? There are plenty of Russian, Ukrainians, and Russian speakers in Kiev. They need to be protected. Besides, we have to stop the firing and killing from Kiev to the people in Donbass, Lugansk, Luhansk, and Donetsk. How to do so? The only solution is to dismiss this present government in Kiev. How to do so? Also, there is only one solution, which is sending troops into Kiev, dismissing this government, establish a pro-Russia government. That seems to be the only way. Then the whole Ukraine will turn to what this very tyrant has said many times before, that Ukraine has never had the so-called sovereignty of a true independent nation. Besides, many parts of Ukraine used to belong to Russia in the past. So what the outcome do you think it will be? Based on the past lessons learned and present observation, this is my own opinion. Regardless of all the stringent and heavy sanctions and embargoes from the West and the US, eventually, at the end of this very conflict, Ukraine will end up to be sacrificed. She'll become a state exactly as the tyrant wants, which is no true sovereignty, no independence. You may say, how can it happen while the West is imposing sanctions to Russia and pumping weapons to Ukraine? How can? Simply because the West will not and cannot use military force to intervene into Ukraine. This is Russia, a superpower in military, not little kids like Saddam Hussein or Muammar Gaddafi of Libya as before. The US and Britain are clever enough to know who to mess with. Grabbing the hairy guys, we don't grab the bones. And why do I only mention the US and Britain in here and not the West? Because the West has many nations like Germany. To me, Germany is a true opportunist. She only cares about her own gas security, only worries about the Nord Stream 2 pipeline from Russia selling cheap gas to them. She does not give a shit about democracy, peace and sovereignty, or independence of others, or the freedom for the world. So do you think you can rely on Germany? And then take a look at Italy, France, Denmark, and Norway, counting on them to step in, to send in weapons in? Big questions, right? Therefore, the best among these guys you can trust is only the US and Britain. Sometimes, not always. Besides, the US at this very moment can't get into another war, especially if that war can turn into a World War III. So Ukraine, terribly sorry, we love you, we like you to have sovereignty, independence and democracy and so on, but please sacrifice for the peace of the world. Be a hero. Why? Because all heroes have to die. That's why they are called heroes. Hence, let's go of Ukraine,
let her become pro-Russia rather than disturbing the geopolitics state. While the benefits of the West are intact, the peace is remained. This trade seems to be profitable. And rest assured that the West will continue to support Ukraine, will support the Ukrainians, will take all the Ukrainian refugees. This is humanitarian action. But to me, in fact, this is not humanitarian action. It is only the price they accept. Trust me, there will be a swarm of refugees from Ukraine to the West. Don't you worry, Ukrainians, the West will take you all, because this is the price that they are willing to pay for the trade. After that, what's next? The people will then take to streets, overturn the pro-Russia government to establish a new democratic government, a pro-Western government. Then Russia, with the tyrant sitting on the throne, irrigated, will send troops back in to re-establish the order as he wishes. Then the loop continue to move on, and they get stuck in this loop. There will be rebellion, insurgents, and that be the new normality, new normal, like COVID-19, new normal. So how can a country develop with that new normal? How can the people rest and focus and making their life better? Now, what's the consequence for the world? This will create a super dangerous precedent that a superpower can take over another small, weak country at any time at its will. Now, looking at Vietnam, China, and the West, certainly Vietnam will never get the support from the West and the US as what Ukraine is getting now. So the only way for Vietnam to stand safe, stabilize, no war with China is to be lucky to her. This is the way to maintain peace and society stability. So sorry about this, my brothers and sisters, but this seems to be the only way. But remember this, not to forget, if a government can unite the whole country, if a government can unite the whole people domestically, overseas as one, if the government truly respects the peoples, having human rights, having democracy for the peoples, then the people will be fighting side by side, shoulder by shoulder with the government as one block, solid block, to protect the nation's sovereignty and independence. To this point, who is suffering? The Ukrainians, poor Ukrainians, innocent Ukrainians, children are suffering because of the tyrant's desire. Thank you for listening, and let's pray for Ukrainians. Bye bye. Hôm nay mình sẽ làm một bài phân tích nhỏ về tình hình của phương Tây, Ukraine và nước Nga. Câu chuyện về ước mơ của một đất nước cho nền dân chủ, cho quyền tự chủ và độc lập. Bên cạnh thế địa chính trị giữa Nga và phương Tây. Những ngày hôm nay đánh dấu nhà độc tài cai trị đã chọn tiến hành một cuộc chiến tranh xâm lược vào một đất nước khác. Điều mà ông ta đã từ chối rất nhiều lần trước đó. Đến thời điểm này, cái chiến thuật rất là kinh điển. Đó là dùng những nỗ lực ngoại giao để trì hoãn thời gian, để tập hợp lực lượng và thiết bị chiến tranh cho cuộc xâm lăng. Bên cạnh đó là sự cổ vũ, cổ suý cho những nguồn ly khai, những phần tử đòi ly khai, hỗ trợ chúng và công nhận những vùng ly khai là đất nước độc lập. Những đất nước độc lập này thực ra chính là những tay sai, và họ sẽ làm bất kỳ điều gì ông chủ sai bảo họ. Những tên tay sai này sau đó họ yêu cầu ông chủ tiến hành hỗ trợ quân sự để bảo vệ người dân và duy trì hòa bình. Và đây là cái lý do quá tốt trong cuộc xâm lăng đất nước khác, đó là gìn giữ hòa bình và bảo vệ người dân. Tôi được yêu cầu bởi những quốc gia độc lập để đưa quân vào để bảo vệ người dân của đất nước đó và gìn giữ hòa bình, và không tiến hành xâm lược một lãnh thổ nào cả. Lý do rất tốt. Bước tiếp theo là gì? Ở Kiev có rất nhiều người nói tiếng Nga, nhiều người gốc Nga.
họ cần phải được bảo vệ. Bên cạnh đó chúng ta cần phải bảo vệ sự bắn phá và giết chóc mà chính quyền Kiev đang tiến hành vào các khu vực Donbass, Luhansk. Làm cái đó bằng cách nào? Cách duy nhất đó là giải tán cái chính phủ hiện giờ ở Kiev. Làm sao đấy? Chỉ còn cách duy nhất thôi, đó là đưa lực lượng quân sự tiến vào Kiev, giải tán cái chính phủ thân phương Tây này đi, lập một chính phủ thân Nga lên. Sau đó thì toàn bộ Ukraina nào sẽ trở thành cái thứ mà nhà độc tài này đã từng loại rất nhiều lần, phát biểu rất nhiều lần là sao? Là Ukraina chưa từng bao giờ có một cái sự chủ quyền của một quốc gia thật sự độc lập. Bên cạnh đó, rất nhiều vùng đất của Ukraina ngày nay trong quá khứ đã từng thuộc về nước Nga. Thế các bạn nghĩ kết quả sẽ thế nào? Dựa trên những cái bài học quá khứ và những cái gì mình quan sát hiện tại, đây là cái ý kiến cá nhân của mình thôi nhé. Bất kể những cái cấm vận, những cái trừng phạt kinh tế nặng nề từ phương Tây, từ Mỹ, cuối cùng cuộc chiến này Ukraina sẽ trở thành vật tế thật, nó sẽ trở thành một đất nước mà cái nhà độc tài mong muốn, đó là không có quyền tự chủ độc lập thực sự. Các bạn nghĩ sao? Và bằng cách nào mà có thể chuyện đó xảy ra được khi mà phương Tây đang tiến hành cấm vận Nga và hỗ trợ bơm đạn dược vô trong Ukraine? Bởi vì sao? Bởi vì phương Tây sẽ không và cũng không thể nào sử dụng vũ lực để tiến hành can thiệp ở Ukraine. Đây là nước Nga, một siêu cường quân sự, chứ không phải là những thằng nhóc như Saddam Hussein hay Muammar Gaddafi của Libya. Mỹ với Anh quá thông minh để hiểu được rằng tôi có thể chơi được với ai, nắm thằng có tóc chứ không chả ai đi dạy nắm thằng chập đầu. Và tại sao ở đây tôi chỉ đề cập đến Mỹ và Anh mà không phải là toàn bộ phương Tây? Bởi vì toàn bộ phương Tây á, nó có những nước như là nước Đức. Nước Đức là một thằng cơ hội thực sự, nó chỉ lo lắng về cái an ninh, cái khí đốt cho nó thôi. Nó lo lắng cái Nord Stream, cái đường ống Nord Stream 2 dẫn khí từ Nga qua bán cho nó giá rẻ thôi, chứ nó chả khe gì tới hòa bình thế giới, cái tự do dân chủ của thế giới này đâu. Thế bạn nghĩ bạn có thể dựa vô Đức được không? Nào, nhìn qua Ý, nhìn qua Pháp, Đan Mạch và Na Uy, dựa vô tụi nó được không? Câu hỏi lớn đấy. Do đó phương Tây, cái thằng tốt nhất giữa cái đám tệ nhất này, thì mình nghĩ chỉ có thể tin tưởng được Mỹ và Anh đôi lúc thôi nha, chứ không phải lúc nào cũng vậy. Bên cạnh đó, Mỹ đặc biệt giai đoạn hiện giờ không thể nào tiến hành một cuộc chiến tranh khác được, và đặc biệt cuộc chiến tranh đó có khả năng tiến thành một cuộc chiến tranh thế giới thứ ba. Ok, nào bạn Ukraina, vô cùng xin lỗi, chúng tôi rất yêu bạn, chúng tôi rất quý mến bạn, muốn bạn có nền tự do, dân chủ thực sự, muốn có độc lập đó cho bạn đó, muốn bạn có chủ quyền đó. Nhưng thôi, bạn chịu khó hy sinh cho hòa bình thế giới đi, làm anh hùng đi. Tất cả anh hùng đều phải chết thì mới làm anh hùng được, không chết không làm anh hùng được đâu. Do đó, thôi chúng ta sẽ chịu khó để cho Ukraine trở thành một cái pro-Russia, đất nước mà nó thiên về Nga đi. Còn hơn là khuấy động lên cái thế bất ổn địa chính trị. Và bên cạnh đó thì cái lợi ích của phương Tây cũng sẽ được đảm bảo, hòa bình cũng được duy trì. Thế là cái thế cờ này là có lời. Mà yên tâm đi, là chúng tôi phương Tây sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine, hỗ trợ người dân Ukraine, và dân tị nạn Ukraine sẽ được đưa qua phương Tây. Phương Tây sẽ chấp nhận những dân tị nạn từ các bạn người Ukraine đi tị nạn, vì đây là hành động hỗ trợ nhân đạo. Nhưng mà nó chả có hỗ trợ nhân đạo mẹ gì đâu, đây là cái giá nó phải trả. Ok, và các bạn tin đi, nó sẽ có một làn sóng người tị nạn từ bên Ukraine chạy qua bên phương Tây cho mà xem. Nhưng mà các bạn Ukraine ơi, mấy bạn đừng có lo, phương Tây lấy mấy bạn hết á. Bởi vì đây là cái giá mà nó đã chấp nhận, nó sẵn sàng trả cho cái cuộc đổi chác này rồi. Sau đó thì sao? Sau đó thì sẽ có dòng người đổ xuống đường biểu tình, lật đổ cái chính phủ thân Russia này đi, thân Nga đi, lập chính phủ mới dân chủ tự do thân phương Tây lên. Nga ngứa đích thọt quân qua tiếp. Ok, thế là sao? Cái dòng lập này tiếp diễn, sẽ không có ổn định, sẽ có nổi loạn, bạo loạn. Ok,
và đó sẽ là cái tình hình bình thường mới. Thì làm sao mà đất nước phát triển được với cái tình hình mới đó. Nào bây giờ cái gì sẽ tiếp diễn? Cái chuyện này nó sẽ tạo ra một cái tiền lệ hết sức nguy hiểm, là một siêu cường có thể qua xâm lấn một đất nước khác khi nào nó thích. Bây giờ nhìn xem cái đất nước của chúng ta, Trung Quốc và phương Tây. Dĩ nhiên là Việt Nam chúng ta sẽ không bao giờ có được cái sự hỗ trợ từ cái phương Tây về Mỹ giống như là Ukraina nó đang được có như bây giờ đâu. Do đó chúng ta chỉ còn một cách duy nhất thôi, là phải nghe lời Trung Quốc. Đây là cách để gìn giữ hòa bình và ổn định xã hội. Xin lỗi nha anh em và các anh chị, đây là cách duy nhất rồi. Nhưng đừng quên, nếu mà cái chính phủ mà thống nhất được người dân, đoàn kết được người dân với nhau, đoàn kết được cả quốc gia trong và ngoài quốc gia, người dân trong và ngoài quốc gia với nhau làm một, và chiến đấu tới cùng để bảo vệ nền độc lập, chủ quyền của đất nước. Xin kết thúc. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.